ơi, thì My hay đọc comment của mọi người. Có rất nhiều bạn yêu cầu mình là chị My ơi, chị hãy làm thử thách 24 giờ im lặng đi. Thì thú thật với mọi người ấy, với một cái người mà lắm lời như mình ấy, thì cái việc mà im lặng nguyên cả một ngày nó khá là khó khăn ấy. Đợt trước mình cũng làm một clip mà mình im lặng nhưng mà mới chỉ có mấy tiếng đồng hồ thôi mà mình đã không chịu được, cái mồm mình nó ngứa ngáy kinh khủng. Nên là ngày hôm nay mình cũng sẽ làm thử thách liên quan đến im lặng, nhưng mà thay vì im lặng 24 giờ thì mình sẽ dùng hành động để miêu tả những gì mình muốn nói, để xem là Lê Hồng có hiểu được những gì mà mình muốn truyền tải không nhá mọi người. Tại vì dù gì cũng ở với nhau mấy năm trời rồi mà Lê Hồng không hiểu gì mình nữa thì thôi đấy. Ok, đi thôi. Anh, em bảo ở với nhau bao nhiêu lâu nay ấy thì liệu anh hiểu em được bao nhiêu %? Cũng phải chắc 100% em ạ. 100%. Anh hiểu hết em rồi ấy. Em mà không hiểu hết em mà anh đòi 100%. Thế bây giờ ví dụ mà em không nói gì thì anh có hiểu là em đang muốn nói gì không? Hiểu bằng niềm tin à? Tao nhìn vào ánh mắt mày để tao hiểu. Mày không nói tao hiểu được. Ok, thì bây giờ dễ hơn nhá. Em sẽ có một thử thách dành cho anh. Là bây giờ em thay vì nói, em sẽ miêu tả bằng hành động. Bây giờ em muốn mua mấy món đồ thì em sẽ miêu tả những cái món đồ đấy bằng hành động, để xem là anh có hiểu là em muốn mua món gì không. Ok, chơi không? Trời. Sao anh rén? Chơi luôn nhá, để xem là hiểu nhau được bao nhiêu. Bây giờ nhá, em sẽ không nói gì cả. Em sẽ miêu tả thôi, em không có ok hay không có gì cả. Nên anh tự ghi nhớ trong đầu để anh đi mua nhá. Được chưa? Bắt đầu nhá. Xem lại danh sách ạ. Bắt đầu nhá. Cái đầu tiên này. Ok. Đồng hồ Casio. Đồng hồ thôi, đồng hồ. Đau bụng. Xe chuối à? Cái gì vậy má? Khó thế. Chưa ok, lại một lần nữa. Rồi đây, đồng hồ. Đồng hồ, rồi. Đến giờ đau bụng này. Lấy một quả chuối, bóc chuối. Ôi khó quá trời ơi ạ. Thôi được, tạm thời ok, tạm thời ok. Để số 2 nhá. Cái gì vậy? Sao cái gì cũng khó thế nhỉ? Lại một lần nữa. Mở cửa bước ra. Vươn vai. Rồi. Động tác gì? Khó vãi trời. Từ nãy giờ anh em có hiểu Phi làm gì không? Ok, ok, thứ ba đi. Cái này được, anh hiểu rồi, hiểu rồi. Cái này dễ. Cái gì thế? Đi tắm à? Lại khó đấy. Khó đấy, trường lại một lần nữa. Gió bão à? Rồi, ok. Tạm hiểu. 5 món cơ. Làm sao mà nhớ được hết hả em? Ok. Xé ra. Cái gì vậy? Cái gì vậy má? Đùa chứ. Hại não thái trường. Chưa, lại.
Sao lại có hình trái tim ở cuối? Hết à? 5 cái rồi gì? Ok. Đùa chả hiểu một cái gì luôn ấy. Chắc là mình phải cấm máy quay ra để mình xem lại những hành động của con lợn mi mới được. Ok. Mong là mình sẽ hiểu được hết tất cả ý đồ của con lợn mi. Được, anh sẽ về với trên tay là toàn bộ những cái món đồ mà em muốn. Giờ mình phải check lại xem là cái hành động đầu tiên là Bạch Mi nó muốn gì á. 4 cái kia ấy, thì mình nghĩ là mình đoán được rồi. Còn cái đầu tiên là hơi khó anh em ạ. Đồng hồ xong rồi đau bụng. Đến giờ đi vệ sinh. Đến giờ đi vệ sinh. Lấy cái gì đó xong mình kéo quần lên, kéo quần xuống. Khó nhỉ. Nhìn đồng hồ rồi đau bụng. Xong rồi lấy cái gì đó, lau tay, xong rồi mặc quần lên. Dễ vãi chưởng anh em ạ. Giấy vệ sinh. Rồi, hiểu. Giấy vệ sinh. Bây giờ mình mới nhớ ra. Tức là đến giờ đau bụng đi vệ sinh, chúng ta cần phải lấy giấy đi vệ sinh. Thế là chúng ta sẽ phải đi mua giấy vệ sinh. Let's go. Cái đầu tiên chắc chắn là giấy rồi. Không sai được ở đâu. Rồi đến cái gì tiếp theo nhỉ? Lúc cái Bạch Mi như bước ra cúi xuống. Đấy là dép nhưng mà phải dép xỏ ngón thì Bạch Mi mới có hành động này đúng không? Đúng rồi đấy. Bác tháo ra, vẽ ra rồi đi. Tức là dép xỏ ngón. Ok. Tự nhiên mình thấy thông minh. Rồi nhìn nam tính quá. Bên này đi. Chắc chắn ý đồ của Bạch Mi là dép xỏ ngón rồi. Không được sai được. Ý đồ của Bạch Mi là sáng mở cửa, vươn vai, rồi đeo dép xỏ ngón, rồi đi. Đúng rồi. Đây. Cái này là cái mà mình chắc chắn nhất này. Vừa nãy Bạch Mi miêu tả một lần phát là mình biết ngay. Cái cảnh tháo này ra là mình biết ý đồ Bạch Mi muốn đó chính là một chiếc áo lót nha mọi người. Xem mà bây giờ chọn áo đã. Tân có muốn lấy một cái về tặng người yêu không? Nope. Màu nào được nhỉ? Màu đen. Quan trọng bây giờ là Bạch Mi mặc size gì đấy. Thôi lấy cái này đi. Món đồ thứ tư cũng hơi khó này. Che này chắc là nắng hoặc mưa. Xong rồi chạy vào nhà bôi lên mặt. Kem chống nắng anh em ạ. Kem chống nắng chắc chắn rồi. Kem chống nắng hiệu quả. Món đồ cuối cùng cũng là một món đồ khá khó anh em. Xem nào. Cắn cái gì đó xong rồi bị rắt răng, xong rồi cào răng ra. Trái tim là miêu tả của một sự hạnh phúc đúng không? Hoặc một tình yêu gì đó. Khả năng là ăn một món đồ gì đó rồi bị rắt răng, xong rồi sẽ xỉa răng xong sẽ thấy yêu đời hơn. Chuẩn. Tự nhiên mình thấy mình thông minh vãi chưởng. Tăm. Chắc chắn là tăm rồi anh em. Tăm chè. Nếu mà sử dụng chỉ y tế thì sẽ phải như này đúng không? Cào như này thì chắc là tăm chè. Em ạ, với cái suy luận logic này của anh ấy thì anh thề anh không mua sai bất cứ một món gì luôn. Đâu, xem anh mua được những cái gì nào. Rồi đối soát nha. Đầu tiên có phải món đầu tiên em muốn đó chính là giấy vệ sinh đúng không? Nó không có chữ vệ sinh anh ạ, nhưng mà là băng vệ sinh mọi người ơi. Trời ơi, sao là vệ sinh đấy? Rõ ràng em miêu tả đồng hồ này, xong rồi đến giờ đau bụng đúng không? Xong rồi với tay sang bên phải, thường là bên phải là chỗ để giấy đúng không? Lấy giấy rồi ra luôn. Kéo quần lau ra quần. Sai rồi đây này. Anh nhìn nhé, trên đồng hồ anh này nó có một cái phần lịch cái này, ngày tháng này em đã chỉ hẳn vào đây, em chỉ hẳn vào cái chỗ này rồi mà anh vẫn không hiểu. Tức là đến ngày đau bụng xong rồi nhìn thấy miếng băng vệ sinh, hiểu không? Xong rồi lột ra, dán vào quần rồi mặc vào. Đúng chưa? Đúng không? Hợp lý. Chứ nếu mà làm giấy vệ sinh nhá thì lại sao cái đoạn mà em lấy băng vệ sinh mà em dán đây thì sao em không như này luôn, đúng không?
Anh sai rồi. Chưa gì đầu tiên đã sai. Nhưng mà món thứ hai chắc chắn đúng. Đâu, món thứ hai của anh đâu? Sai thì Sai. bỏ. Cái này chắc chắn đúng. Cái gì? Cái thứ hai tiết sò ngón đúng không? Chính xác, tiết sò ngón. Kinh nhỉ? Đâu, đeo thử thêm vừa không nào? Thế rồi bé rồi. Đây, vừa đây. Được đấy. Đó. Nói chung là cái hành động mà kiểu tét ngón chân của em ra là anh đều biết rồi. Được cái mọi người đã xinh không? Đấy, đúng rồi nha. Được. Tiếp cái số 3. Cái số 3 xem nào, chắc chắn là không thể sai được. Đây là gì? Cái số 3 là cái ấy này, xoẹt này. Đấy. Chắc chắn là nó đúng không? Chuẩn chưa anh em? Chuẩn không? Đúng nhưng mà đây mọi người, áo lót nha, nhìn thấy không? Nhưng mà anh có mua đúng sang đấy. Này không biết nhưng anh chắc chắn là anh mua đúng cái em muốn. Được đấy. Mà thử đi. Anh ơi nhưng mà cái này nó không có cái cài đấy, không làm bằng cứng được. Nhưng mà vẫn đúng đúng không? Cũng được. Đâu mà thử. Vẫn đúng. Thử này nhá. Bò. Đúng không? Đúng. Tiếp Yeah. món thứ 4. Món thứ 4 là xem mà miêu tả đi ra đường nắng quá với kem chống nắng. Kem chống nắng đúng rồi. Cũng giỏi đấy. Bingo, đúng rồi. Trông ngu vậy mà cũng thông minh phết. Được, nhưng mà còn món cuối cùng. Đúng không? Đúng. Chắc chắn là anh sẽ không bao giờ sai cái món này. Cái này là em miêu tả sau khi em ăn một miếng bánh hay là miếng thịt gì đó bị rớt răng đúng không? Xong em xỉa răng đúng không? Thì em sẽ phải mua tắm. Không đúng à? Thì trái tim của em đâu. Thì sau khi mà xỉa răng xong ấy thì em sẽ thấy rất là happy, rất là hạnh phúc đúng không? Chẳng ai xỉa răng xong mà hạnh phúc. Sai rồi bố ơi. Đây này, đáp án là sô-cô-la nha mọi người. Sô-cô-la liên quan đến trái tim này. Đây nhá, đây là đầu nhá, xé bóc sô-cô-la đúng không? Lấy ra ăn sô-cô-la thì bị dính răng đúng không? Sô-cô-la nó sẽ đen răng này. Đấy, em miêu tả để cho anh biết là cái đấy là nó sẽ dính răng. Xong rồi sô-cô-la tượng trưng cho tình yêu đúng không? Lẽ tình nhân người ta chỉ tặng sô-cô-la cho nhau thì chỉ là trái tim mà. Chả hiểu ra ông nghĩ xỉa răng mà là hạnh phúc rồi. Nhưng mà cái miêu tả của Bạch Vi là như này. Ý em là chỉ là dính răng này, ăn sô-cô-la xong thì dính răng này, rồi trái tim là ăn sô-cô-la xong đấy, trái tim này chỉ thêm vào cho anh dễ hiểu đấy, hiểu không? Thế bây giờ mình như này cũng được à? Sau khi xỉa răng xong Không, nhưng mà nếu mà xỉa răng nhá thì em như này, chứ em không có như này. Thế này thì giống đánh răng hơn luôn đấy, thì anh mua bạn chải đánh răng luôn đi, đánh răng xong sạch thì hạnh phúc hơn đấy. Đây, chung quy lại là 5 món thì Lê Hùng chỉ đúng được 3 món này, còn 2 món này thì sai bé. Thế mà nãy lúc về tự tin lắm, kia là cái gì anh lập luận lý luận hơi bị đỉnh. không, cái này gần đúng, cái này đúng chữ vệ sinh đằng sau. Nhưng mà không mai mang cái này rồi mà khi đến ngày rồi anh ạ. Đấy, thế là như thấy cái thử thách này hay phết. Mọi người có thể chơi thử với gọi là những người trong gia đình mình, những người thân thiết của mình ấy, xem là cái độ hiểu nhau của mọi người đến đâu ấy. Còn riêng cái hai người này thì thôi dẹp. Ok mọi người, nếu mọi người thích clip này nhớ like và subscribe HM Channel nhé. Bây giờ thì bye bye. Anh ơi, cầm giấy vệ sinh đi mà dùng này. Đấy, dùng đi, đến ngày bịt kỹ vào.